Khi nói về con đường thiên lý, cũng là nói về những năm tháng thăng trầm trong chặng đường phát triển đầy gian lao và thử thách của đất nước Việt Nam. Con đường thiên lý không chỉ là con đường vật chất để nâng đỡ bao gót chân thấm đẫm mồ hôi và máu của những người con nước Việt trên chặng đường xây dựng và mở mang bờ cõi. Đó còn là con đường thiêng liêng, là hồn thiên sông núi, mở ra cơ hội lớn cho đất nước Việt Nam. Và cũng trên chính con đường đó, có những phút hoang ca của những đoàn binh và những đoàn người lưu dân trên con đường mở đất tiến về phương Nam. Và cũng có những phút đau thương, trầm buồn khi gót giày đinh của đoàn quân Viễn Chinh xâm lược đi qua. Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình. Và trong video của ngày hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về lịch sử và những năm tháng thăng trầm của một trong những công trình quan trọng gắn liền với vận mệnh của dân tộc và đất nước. Đó là con đường thiên lý Bắc Nam. Trong lịch sử của ngành giao thông vận tải của Việt Nam, khái quát về đường thiên lý Bắc Nam hay còn gọi là đường Cái Quan và đôi khi còn được gọi là đường Quan Lộ, đường Quan Báo, đường Xuyên Việt, nay chính là quốc lộ 1A của Việt Nam, chạy từ km số 0 tại cửa khẩu Hữu Nghị, Lạng Sơn và điểm kết thúc tại km số 2360 thuộc địa phận thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau. Trong quá trình vận động của lịch sử loài người, từ những con đường mòn sơ khai đã nâng những gót chân đầu tiên của nhân loại để đưa xã hội đi đến nền văn minh như hiện nay. Đã từ rất lâu, giao thông đường bộ luôn đóng vai trò quan trọng trong việc vận chuyển và đi lại của con người. Cũng giống như bao con đường khác trên thế giới, tại Việt Nam, theo tài liệu lịch sử cho biết, cách đây khoảng 2.000 năm, dưới thời kỳ phong kiến Trung Quốc sang đô hộ tại Việt Nam, tổ tiên của chúng ta đã xây dựng một con đường bộ nối liền từ biên giới phía Bắc xuống tận Nghệ An, Hà Tĩnh. Đây chính là con đường từ cửa khẩu Hữu Nghị băng qua Long Biên rồi về hướng Nam xuống đến Thanh Hóa, trung tâm của quận Cửu Chân dưới thời nhà Hán sang đô hộ tại Việt Nam. Và rồi, con đường đó tiếp tục xuôi xuống Nghệ An. Dưới thời nhà Hán, Nghệ An thuộc bộ Hoài Hoang và con đường đó tiếp tục kéo dài đến tận Hà Tĩnh và cũng vào thời nhà Hán, Hà Tĩnh thuộc quận Cửu Đức. Và thời kỳ đó, con đường thiên lý phải đi qua đa số những đoạn rừng hiểm trở, hoang vu, ít người qua lại. Sách Thủy Kinh Chú Sớ soạn vào thế kỷ thứ 6 sau công nguyên của Dương Đạo Nguyên chép rằng: sang đò Cố huyện đến huyện Hàm Hoang thuộc bộ Cửu Chân. Hàm Hoang trở về Nam, hu hoẳng đầy đồi núi, tiếng hú gọi bạn, tiếng kêu cảnh giới, u vang đồng nội, chim công bay lượn, che phủ núi trời, qua đò Trị Khẩu là đến Cửu Đức. Như vậy, thông qua những điều mô tả trong sách Thủy Kinh Chú Sớ, chúng ta có thể tưởng tượng đường quốc lộ 1A từ ngàn xưa là một con đường mòn, sơ khai, xung quanh là núi rừng, hiểm trở. Như vậy, vào thời nhà Hán, một con đường sơ khai có quy mô lớn đã được hình thành và đó chính là đường bộ xuyên trục Bắc Nam dài nhất của nước ta vào thời điểm đó, kéo dài cả ngàn dặm. Xin nói thêm rằng, mỗi dặm vào ngày xưa là khoảng 0,5 km của ngày nay, cho nên mới gọi là đường thiên lý. Tuy nhiên, do con đường bộ đó chủ yếu dành cho các quan lại, quân lính hành quân là chính, ít khi dân chúng sử dụng, cho nên đường thiên lý còn gọi là đường quan lộ, tức là đường dành cho các quan đi lại. Và dưới thời nhà Lý Thái Tông, từ năm 1028 đến năm 1054, đường quan lộ được chia thành từng cung, có cắm biển gỗ để chỉ phương hướng, có người cai quản và đặt nhà dịch trạm. Cách nhau khoảng 15 cho đến 20 km sẽ có một dịch trạm, chủ yếu là để chuyển công văn, vật phẩm từ kinh đô đi khắp nơi và ngược lại, đồng thời làm nơi nghỉ chân của các quan lại triều đình khi trên đường đi về kinh. Và theo quy định, người lính tại các trạm sẽ cưỡi ngựa, mang công văn với dấu hỏa tốc sẽ được ưu tiên khi đi trên đường. Xe ngựa, hai người đi đường đều phải lánh vào hai bên đường để nhường đường. Và khi có giặc giả hay quân thù xâm lấn, các trạm phát tín hiệu bằng lửa. Chỉ trong vòng không quá vài giờ thì tại kinh đô, nhà vua sẽ được biết tình hình của đất nước. Và theo nhà nghiên cứu Nguyễn Đắc Xuân, tức là vào năm Ất Mão năm 1375, dưới thời nhà Trần, đường thiên lý được gọi là đường Cái Quan đã được tiếp tục xây dựng để nối liền kinh thành Thăng Long với Thanh Hóa.
Và đến thời nhà Hồ, vào năm 1402, đường Cái Quan được xây dựng tiếp cho đến Châu Hóa, tức là Huế của ngày nay. Cũng chính trên con đường thiên lý đó, vào năm Tân Mão năm 1471, vua Lê Thánh Tông dẫn quân đi đánh Chiêm Thành. Sau chiến thắng ở Chà Bàng, đạo Thừa Tuyên, Quảng Nam được thành lập vào tháng 6 âm lịch năm đó. Để tiện cho việc coi giữ, nhà vua đã cho tổ chức lại hệ thống giao thông liên lạc thông suốt từ Thăng Long cho đến Phủ Hoài Nhơn, Bình Định bằng đường bộ. Và tiếp theo, đến năm Mậu Ngọ năm 1558, chúa Nguyễn Hoàng vào trấn nhậm đất Thuận Quảng. Đường Cái Quan tiếp tục kéo dài về Nam. Giai đoạn tiếp theo là xảy ra cuộc tranh giành giữa hai thế lực họ Trịnh và họ Nguyễn, kéo dài suốt 2,5 thế kỷ. Để phục vụ cho chiến tranh, con đường này đã được hai bên nhà Trịnh và nhà Nguyễn ra sức sửa sang và mở rộng. Và sau thời kỳ đó, đường Cái Quan tiếp tục được nối dài theo sự nghiệp mở rộng lãnh thổ về phương Nam của dân tộc Việt Nam. Và khi thống suất Nguyễn Hữu Cảnh mang quân vào Nam lập phủ Gia Định vào năm 1698, và đến khoảng năm 1757, dưới thời chúa Nguyễn Phúc Khoát, con đường Cái Quan đã đi vào đến đất Gia Định, rồi tiếp tục kéo dài đến đất Hà Tiên. Sử sách xưa chép lại rằng, vào cuối thế kỷ thứ 17, đạo quân của chúa Nguyễn do ông thống suất Nguyễn Hữu Cảnh chỉ huy đã tiến sâu vào vùng đất cực Nam, vượt qua sông Mai Nương đến xứ Phan Rang, băng theo vùng gió cát ven Biển Đông, tiến vào cửa biển Phan Rí, rồi đến cửa Ba Giai, nay là phố Hài. Cuộc hành quân bằng đường bộ dài khoảng 150 km ấy được đi trên chính con đường Cái Quan. Và dưới thời nhà Nguyễn, đường Cái Quan được phát triển mạnh mẽ nhất và thực sự trở thành huyết mạch kinh tế và đã hòa vào mạng lưới giao thông để quản trị quốc gia. Sau thời kỳ Nam Bắc phân tranh kéo dài suốt mấy trăm năm, vua Gia Long thấy đường xá giao thông là một vấn đề quan trọng cho việc chính trị và quân sự, cho nên ông đã sai quan trấn nhậm các danh trấn phải sửa chữa, bắt cầu quán qua sông suối, uốn thẳng lại con đường Cái Quan. Cụ thể là vào tháng 3 âm lịch năm 1809, nhà vua sai Nguyễn Huỳnh Đức và Lê Chất đi coi công việc sửa chữa và đắp mới đường Cái Quan ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa. Trong sách Quốc Triều Toát Yếu, bản chính biên đã chép lại rằng, Ngài, tức là vua Gia Long, nghĩ đàn cũ quanh co, sai Huỳnh Đức, Lê Chất giăng dây cho thẳng, bắt dân sửa lại, cho hoãn việc trưng binh, đình việc tạp tụng, chỗ nào có mồ mả thời cấp tiền cho dân dời đi chỗ khác và trồng cây hai bên đàn. Tiếp theo là vào đầu năm 1810, vua Gia Long lại sai giám thành Nguyễn Văn Học lo việc sửa chữa cầu cống, đường xá ở các địa phương như là Quảng Đức, tức là Thừa Thiên Huế, Quảng Trị và Quảng Bình. Công việc gồm có đo xem thế đất, lấy dân sửa đắp, cấp cho dân lương ăn hàng ngày. Vua lại dặn thêm Nguyễn Văn Học rằng trời mùa hè nóng nực không nên đút thóc dân làm quá để nới sức dân. Và vào năm 1812, ông Duy La Bicesse đã cho xuất bản ở Paris một cuốn sách được dịch sang tiếng Việt có tựa đề là Hiện trạng Bắc Kỳ, Nam Kỳ, Vương quốc Lào, Campuchia và Lạc Thổ. Cuốn sách đã mô tả về đường Cái Quan lúc bấy giờ như sau. Có một con đường lớn nối Phú Xuân và Đông Kinh, tức là Hà Nội. Con đường này đẹp như đường ở châu Âu. Đường tuy không lát gạch đá, nhưng chỗ nào không vững chắc thì người ta đổ gạch, đá vụn và đóng cọc để củng cố. Đường làm hơi vòng lên ở giữa để thoát nước ra hai bên đường. Hai bên đường có rãnh thoát nước và trồng cây. Và đến tháng 10 năm Ất Hợi năm 1815, vua Gia Long lại sai tổng trấn Lê Văn Duyệt làm đường từ Sài Gòn đi về phía Tây, bắt đầu từ cửa Đồi Nguyệt ở phía Tây thành Bát Quái, qua cầu Tham Lương, đường Trường Chinh ngày nay, qua đò Thụy Xu, qua đầm Lão Đống, giáp ngã ba đường xứ tới Khê Lăng, rồi đến đất Pha Kha, tức là Cao Miên. Chỗ gặp sông ngòi thì bắt cầu, đầm lầy thì đắp đất, gặp rừng thì đốn cây, mặt đường rộng 6 tầm, khoảng là 12,7 mét của ngày nay, đường thông suốt cho người và xe ngựa đi lại. Đến đời của nhà vua Minh Mạng tiếp tục sự nghiệp của vua cha. Khi vừa mới lên ngôi được 2 năm 1821, vua Minh Mạng cho phép Bình Thuận huy động dân chúng đi phát chặt những cây rừng rậm rạp ở hai bên đường Cái Quan, mở rộng thêm mỗi bên là 10 tầm. Đến năm 1832, vua Minh Mạng lại có chỉ dụ cho bộ công như sau. Đường Cái Quan có nhiều chỗ núi cao, lính trạm leo trèo, nhân dân đi lại có nhiều chỗ khó khăn và trở ngại. Vậy truyền lệnh cho các quan địa phương xem địa phận hạt của mình, chỗ nào có đá lớn ngăn trở thì đốt cho nát, phá bỏ đi, cốt rộng từ 4 đến 5 thước trở lên, đủ đi lại.
chỗ nào bị nước mưa, lũ lụt chảy xối, lâu ngày thành trũng trâu thì lấy đá lấp đầy hoặc xây thành bậc cho được bằng phẳng, rồi ủy thác cho phủ huyện thuê để dân làm. Trả công ưu hậu bằng tiền và gạo, rộng cho thời gian, cốt được thành công để lợi ích lâu dài. Và đến năm 1835, sau khi đánh dẹp xong vụ khởi loạn Lê Văn Khôi ở thành Phiên An, vua Minh Mạng lại ra lệnh sửa sang, đắp lại con đường thiên lý từ Bắc vào Nam, nhất là đoạn từ Huế, Gia Định và Nam Vang. Lúc bấy giờ, con đường cũng được chia thành nhiều cung, mỗi cung trung bình dài từ khoảng 25 đến 30 dặm, để có chỗ canh phòng, vận chuyển giấy tờ, công văn và làm nơi đưa đón quan lại trú đêm trên đường. Ngay từ thời Gia Long, triều đình đã cho xây dựng giữa hai cung đường một nhà dịch trạm theo kiểu ba gian hai chái, được lập bằng gạch ngói hai lá cây, theo cùng một kiểu do bộ công quy định, có hào và tường bao bọc chung quanh, lại có chòi gác bốn phía, trên cửa ra vào có treo biển khắc tên của dịch trạm. Và ở mỗi trạm, triều đình bố trí nhiều phu trạm khoảng 50 người và ngựa là khoảng 3 con để làm nhiệm vụ chuyển tải công văn, giấy tờ, vật phẩm, khiên cán và đồ dùng của quan lại qua đường. Quản lý và điều hành sự vụ các dịch trạm trên đường thiên lý là chức năng của ty bưu chính, còn việc đưa lệnh của triều đình và thu nhận báo cáo của các địa phương là nhiệm vụ của ty thông chính sứ. Người của hai cơ quan này phải túc trực ngày đêm để điều hành công việc cho được thông suốt. Và vào giai đoạn này, con đường Cái Quan được mô tả như sau. Đó là một con đường đất chạy qua các làng mạc hoang vu, dân cư còn rất thưa thớt, qua những đường đèo dốc và rừng hoang. Khó khăn chính trên tuyến đường này là chưa bắt được nhiều cầu qua các sông, suối, nhất là vào mùa mưa lũ. Và phương tiện đi lại ngoài ngựa, võng, kiệu, cán dành cho quan lại và một số xe bò, xe trâu chuyên chở hàng hóa, lương thực, còn hầu hết nhân công đi bộ và mang vác. Tiếp đến là giai đoạn nước Pháp sang đô hộ tại Việt Nam. Vào thời kỳ đó, con đường thiên lý được sử dụng nhiều và được người Pháp áp dụng nhiều thành tựu kỹ thuật phương Tây lúc bấy giờ trong việc xây dựng và chỉnh sửa. Sau ngày thất thủ ở kinh đô Huế, tháng 7 năm 1885, thực dân Pháp tiến hành mở rộng đoạn đường Cái Quan, đoạn đi qua đèo Hải Vân để nối liền cửa biển Đà Nẵng, nơi có các chiến hạm của Pháp đang neo đậu, với kinh đô Huế. Công trình do đại quý công binh Besson đảm trách. Thực dân Pháp đã cưỡng bức nhân dân các làng xã lân cận đi làm đường mà không được trả công, cho đến lúc nào làm xong phần đường của địa phương mình mới được trả về quê quán. Vì quá căm phẫn cho nên vào cuối tháng 12 năm 1886, dân chúng đã nổi dậy và giết chết viên đại quý Besson, tiêu hủy toàn bộ các bản thiết kế cùng phương tiện để làm đường. Sau đó, họ đồng lòng bỏ việc tập thể, kéo nhau về lại quê hương. Bởi thế, để hoàn thành được đoạn đường Huế-Đà Nẵng, thực dân Pháp đã gặp rất nhiều thử thách và hết sức khó khăn. Qua các tài liệu có thể khẳng định rằng thực dân Pháp đầu tư và xây dựng đường xá đi lại tại Việt Nam là một phần trong công cuộc khai thác thuộc địa của thực dân Pháp. Ngày 22 tháng 3 năm 1897, một kế hoạch mang tên Chương trình hành động do chính quyền Pháp chính thức đưa ra gồm 7 điều khoản, trong đó có điều khoản thứ 3 là thực hiện công việc lớn đã được hoạch định ở Đông Dương, như là xây dựng mạng lưới đường sắt, đường bộ, kênh rạch, bến tàu, tất cả những gì cần thiết cho hoạt động. Nhưng chính quyền Pháp lúc đó lại chú tâm vào việc xây dựng khai thác các tuyến đường sắt, còn đường bộ thì không được chú trọng. Mãi cho đến sau năm 1912, toàn quyền Saraut mới chú ý trở lại. Vào năm 1918, thực dân Pháp đã ký nghị định chia đường bộ tại Việt Nam thành hai loại, đường thuộc địa và đường địa phương. Đường thuộc địa thì gồm có 21 đường do tổng ngân sách Đông Dương đài thọ. Đường địa phương là do ngân sách của các kỳ phụ trách. Khi đó, con đường thuộc địa số 1 đã được vạch theo con đường Cái Quan mà nhà Nguyễn đã nối Hà Nội với Sài Gòn. Con đường Cái Quan đã được điều chỉnh trở lại, được mở rộng, lát đá, rải nhựa, xây cầu cống, bến phà và trở thành đường quốc lộ 1A ngày nay của chúng ta. Như vậy, vừa rồi tôi và các bạn đã cùng nhau vượt qua các chặng đường lịch sử của con đường thiên lý xuyên Bắc Nam, một con đường huyết mạch trong việc phát triển kinh tế, xã hội và chính trị của cả nước. Con đường lịch sử đó là chứng nhân cho những năm tháng bể dâu, thăng trầm của dân tộc. Ngày nay, với sự phát triển chung của thế giới, hình ảnh của con đường thiên lý ngày xưa đã thay đổi rất nhiều. Những con đường mới được tiếp tục xây dựng để phù hợp với sự phát triển chung của đất nước. Chúng ta có một niềm tin chắc chắn rằng con đường thiên lý năm nào vẫn mãi trường tồn cùng với dân tộc và sẽ tiếp tục phát triển cao hơn. Đến đây, tôi xin phép được khép lại chương trình. Hẹn gặp lại quý vị ở một chương trình tiếp theo.